suy nhiều trên vùng đồi cát mới phát hiện ra mình là chủ nhân một sự vĩ đại. Thật đáng yêu làm sao khi được bình minh cùng hoàng hôn tào giáng in lên đồi cát trắng, mình trở thành siêu khủng bởi chân dài. Không thể cứ lăn tăn tính theo tiểu mét để chi thậm chí cả cm đâu nhé, mà phải là hàng chục mét. Ôi ngất ngược chân dài chỉ có trên đồi cát trắng. Ở đời người ta vẫn tung hô thiên tài vĩ đại, mình chẳng gì lên đồi cát trắng được thiên nhiên khoách đại thành kỳ vị chân dài này, thế mà hay.